Đây tải một enter đúng không? Phải bấm đúng phím. Đấy, 8 giờ tối. Thì mình phải đến cái chỗ gì nhỉ? Cái chỗ mà nhà bố của cái thằng Được bao nhiêu phần trăm rồi? Ba. mới gọi có một lần thôi đấy. Không gợi ý sẽ Tân bao giờ mới nghĩ ra. A few more questions, if you don't mind. Hỏi third eye về Rebecca. Have you seen this before? Don't take any notice of that. Why? James Wilson is a fantasist. He spends his time pretending to cast spells in the woods. Đấy, con này nó He's cũng not bảo là exactly a James stable là cũng bị ảo person. tưởng. And I heard that he was involved with growing cannabis. Really? Ui rồi ôi. Don't quote me on that. So you don't Xa think cân. there's any truth at all to this? Trông xa cân. None at all. Nghĩ rằng James là một cái tưởng tượng. James dùng phép thuật trong rừng. James trồng xà cân. Nói chung là vẫn chưa có cái mình phải gặp. Tao nhớ là lúc đấy mình gặp thằng bố, cái thằng Thank you. Probably be back later. thank you. A few more questions, if you don't mind. Cái gì đấy? Thằng này là thằng nào đấy? Có phải Brennan là có phải thằng bố của cái thằng ấy không? Thôi không cần biết, cứ hỏi cái đã. How well did you know Kate? Hardly knew her at all. Met her a few times. At the course, that's about all. So when was the last time you saw her? Last Friday, I just popped out to the course and about 7. Did you speak to her then? It's possible. And how did she seem? Was she happy, sad, preoccupied? She was drunk. Bảy giờ. Có lẽ có nói chuyện. Do you know if Kate had lost this? It's her driving license. How would I know that? You didn't see it lying around anywhere? No. Did you know anything about Simon Thompson's bike? No. Đi hỏi về xe đạp. Ever tried Simon's homebrew? Simon Thompson? No, I haven't. I wouldn't touch anything that has had Simon's fingers in it. Thằng này biết gì về Simon à? Have you seen this before? This. Looks familiar. Where did you find it? Trông It quen was quen. in the woods. Presumably had something to do with Kate or a killer. Well, that's what I'm trying to establish. Shouldn't it be in an evidence bag, Inspector, in case of contamination? I Không didn't nên have để one bằng with me, chứng trong túi. unfortunately. Well, don't go testing it for DNA, will you? It's got yours all over it. Vòng cổ trông quen thuộc.
What do you know about this? It's a freedom necklace. It's a symbol we use sometimes on the course. Little Trùng khớp bird với cái in thằng kia. cage flying away. Freeing themselves Giải phẫu. from their past is the analogy. So do they get them when they join the course or something? No, not as a rule. I think I bought one once as a present. Oh, not for Kate, by any chance? No, not for Kate. I can't really remember who it was for. A birthday present, maybe for one of the students. Which student? I've no idea. Của Rebecca. Mua cho Emma ấy. Sẽ Emma liên quan đến thằng con mà không phải thằng bố đó đâu. Thầy biết khi con Emma bảo là nó có cái vòng cổ này tình cờ thì nó không mong muốn gì. Nhỉ. Mày nói tao mới để tại tao lúc đấy tao nghĩ là kiểu con kết nó không mong muốn thì có. Tại sao cái này lại không được hỏi? Không được nói với ai nhỉ? Không được nói với ai. Thì là không hỏi. What did you hear about an argument in the pub last Friday? I didn't go to the pub last Friday. You didn't hear anything about an argument in the pub? Should I have? No, that's fine. Tôi có nên không? Should I have? What do you know about this? Looks like a mask. You don't recognize it? Not particularly. Looks like a monarch mask. What's a monarch mask? Monarch is fancy dress outfitters. Ryan goes there sometimes. Giọng của ông này nghe hay nhỉ? Ông này lại nói là chưa thấy mặt nạ trước đây á, sao lại thế? Cái thằng Ryan nó vừa bảo là cái biểu tượng là biểu tượng 3 nữ thần gì cơ mà là được sử dụng trong khoa học đúng không? Could you tell me a bit about this? Had it designed by an agency. And when was that? Last Cuối year. năm. Is that when you started the business? Yes, I suppose so. Moi cái gì? Have you ever seen one of these before? I believe it's a scrying mirror, pagan thing. Ever used one? Why would I use a scrying mirror? So you have no interest at all in this sort of thing? No, Does the Atlas course use them at all? not at all. Strange question. Tức là nó biết nó là cái gì nhưng mà chẳng qua là nó không sử dụng. Liam, để hỏi về anh Liam. How well did you know Liam? Liam. Liam who? Liam, who took his life. Yêu Hu yêu thân. Well, as far as I Liam remember, who? he was a good student, confident, outgoing. You didn't notice any problems? I believe he had problems at home. Were you there when he died? Yeah. And afterwards? Oh. You didn't see him after the meeting? No. What was Liam like that night? No. Apart from being drunk, or possibly because of that, he seemed perfectly happy. He was drunk. Well, I assume the bottle in his hand contained whiskey and not lemonade. Lots of similarities to Kate, don't you think? Drinking, depression, is that normal for the students? People come into the Atlas course for quick solutions to their problems. And when they don't get them as quickly as they might have liked, sometimes their impatience gets the better of them. Liam được cho là thông minh, tự tin, hướng ngại. Liam cũng có vấn đề cá nhân này. Đã ở Atlas và đêm Liam chết. Không thấy Liam sau khóa học. Say suốt đêm tại hội thảo. Còn biểu tượng 3 ngón tay là như nào? Zolo à? If I did this, would it mean anything to you? I presume you've seen an Atlas student doing that. Ah, so this is an Atlas thing. Well, it wasn't exactly our idea. The students started doing it spontaneously to show commitment to the cause. Cute, really. Which student did you see doing that? I'm not sure.
but he was carving it into a tree. I told him to stop. Did you really? Why? Defacing public property. That's the most ridiculous thing I've ever heard. What's the punishment for that kind of thing nowadays? Prison sentence? Oh, it's usually a fine. All right. Prison What about sentence. defiling public liberty? Từ mới này ta phải ghi lại. Does that carry a fine too? Oddly enough, the student in question argued a similar point. Is that something you encourage on the Atlas course? We encourage people who put ideas first and moral anachronisms second. The problem with the law, Inspector, is that it's out of date. Well, I suppose that's a matter of opinion. However, you still respect it. Respect it. I abide by it. We all play by the book, Inspector, but that's only because of the threat of possible incarceration. Chúng ta tuân thủ luật bởi vì sợ bị tống giam, nên mới phải là bất đắc dĩ tuân thủ pháp luật. Dùng từ bất đắc dĩ chuẩn phết nhở mẹ, được quá, dịch chuẩn đấy. Khó tay biểu tượng phát biểu của Atlas. Can you tell me a little about the Atlas phrase, free to be free? Free to Where be did you free. hear that? I was talking to one of your students. Free to be It's a free. little phrase we conjured up to summarize our objectives. What is your objective, if you don't mind me asking? Mine, or do you mean the course's objective? On the course. The objective of the course is to free people from bondage. We teach that most people are crippled by their past, by guilt, their attitudes, their beliefs, all that kind of nonsense. Guilt Oh, kind of cripples nonsense. people. Feeling guilty in business is like a meat eater feeling guilty in an abattoir. Guilt comes from the archaic emotional centers of the brain. It's a vestige of our animal ancestry, that's all. In business, you heed it at your peril. I'm sorry, Inspector. My house appears to be haunted. Vãi cả Do you lìn. mind closing the door? Anh có phiền đóng cửa không? So, you believe that guilt has no place in business? None at all. I have few beliefs, Inspector, but that's one of them. And what if you have done something wrong? Well, that's the whole point. Guilt has nothing to do with it. Interesting opinion. Để sinh viên giải phóng từ quá khứ, họ sinh viên được khuyến khích để giải thoát bản thân khỏi cảm giác tội lỗi, không có chỗ cho tội lỗi trong kinh doanh. Bản thân phải có tội. Cảm giác tội lỗi nghe giống tự tử đấy. Kiểu bây giờ mình làm gì sai nhưng mà mình sẽ thay vì cảm thấy tội lỗi thì về phải làm cái khác à? Wow. Know what this is by any chance? I've no idea. Gardening isn't my kind of thing. Rebecca would probably know. I presume you've met Rebecca. Yes, I'm sure she'd enjoy telling you what it is. She's the kind of woman who likes to feel superior. Superior. Would probably marry a millionaire and then decide to run her own pub. Yes, why was that? Well, she isn't exactly housewife material. She likes to be in control, like Wyatt. Shame, isn't it, that I'm in control of both of them? Kinh nhỉ, tôi sẽ kiểm soát cả hai. Have you ever heard of Salvia divinorum, or magic mint? Sounds like it might be a drug. It's a hallucinogenic plant. Legal, as a matter of fact. I'm not a drug taker, Inspector. I have no enthusiasm for voluntarily poisoning your brain. And you've never seen anyone on the course taking it? Well, if someone had, they wouldn't have done it openly. We don't allow drugs or alcohol on our course. We like to tell the students that success is the best drug. Whether you buy into that, of course, is another matter. What do you know about this?
So you've been graced with Goebbels' company already, have you? James, our local minister for propaganda. I suppose Ryan already told you about our actual previous incarnation. He explained, yes. Did he tell you anything scandalous? Not unless you count the suicide. Well, these things happen. Was it your idea? The suicide? Third eye. Yeah, I suppose it was. As my son had started to atrophy, I decided I ought to give him something to do. Third eye. And third eye was the same as Atlas, teaching business skills. Very similar. So Liam's death didn't prompt you to make any changes? There was nothing we could do about Liam's death, Inspector, any more than we could do anything about Kate's. It was out of our control. You can't blame me for wondering, Paul. 2 student deaths in 2 years. It's called a coincidence, Inspector. I expect they ate fast food also. But you're not investigating all the local chippies, are you? Third eye. Hóa ra là có third eye đây này. Nó nói third eye giống với Atlas. Cái chết của Liam là không thể tránh khỏi. Có mâu thuẫn không anh em? Tao không biết. Nghe xong chảy đéo gì. Mày phải biết ông Liam là ai, biết được. Liam cũng là không biết. Liam đã say suốt đêm tại hội thảo, nhưng mà do ông ấy là đã cấm uống rượu ông, nên ta sẽ thử gọi là Aha. đúng rồi. Yes. So if you don't allow drink or drugs onto the site, why did you allow Liam to drink whiskey all night? Well, we did give him various warnings. Did try to stop him, but didn't work. But you let him stay on the course? Yeah, well, we couldn't throw him out. This isn't a primary school, Inspector. We're not the police. We can't enforce these rules. If they pay their fees, they're entitled to stay on the course. Căn bản And nó what trả if they tiền rồi. want to take drugs? As long as they do it with discretion, frankly, I don't care if they want to wipe or inject paint stripper all over their faces. Căn Do you bản mình nhận store tiền any rồi. alcohol at Atlas? No. Phải giữ rồi. Is there a kitchen? Why? Do you want to go down there and check? Well, obviously you wouldn't mind if what you're saying is true. Of course I wouldn't mind. It's past the lavatories down the corridor, but you won't find any drugs in there or alcohol. Whether I find alcohol at Atlas or not, it probably isn't particularly relevant. But it's worth a look anyway. Đấy, đáng lẽ nó phải dịch cả mấy cái chỗ này nữa. Tao không thấy phụ đề đâu cả. Đâu cái... Ta đã nghe rồi nhưng ta chỉ bắt được một số từ. Mà là đi đấy. Cái chỗ đấy có vẻ không liên quan gì lắm đến cái chết của Liam, nhưng mà vẫn nên đi xem thử. Đâu, ta chả thấy có cái chỗ thêm vào đâu cả. Đi chỗ mới mà. That's all for the moment. Thank you. Phía sau nhiều nhà. À, sau nhà. Couple more questions, if that's okay. Be back later on, if that's okay. Oh. Cái ô tô của Volvo như là ở nước Anh. Ở chỗ Atlas này là vào trong cái tòa Atlas thì vào cái nhà bếp này. So the kitchen must be down the corridor there, if what Paul said is true. Đi qua tivi mà. Atlas.
Atlas. Đi qua TV. Free to be free. Ây à, ngầu lòi. Freedom, true freedom, means freedom from many vices that society had traditionally believed to be virtues. Self-criticism, self-doubt, guilt. Ladies and gentlemen, these are not virtues. These are sins. Born of a fake morality implanted deep within our minds and collective consciousness by governments and religions through the ages, with the sole purpose of preventing the masses, stopping us from achieving the same success, happiness and freedom enjoyed by those at the very pinnacle of society. Kinh quá nhở, phải đúng thuê dàn diễn viên nó phải như thế này. I'm going to show you that common morality is nothing more than the cynical creation of an elite desperate to stay in power. An elite hell-bent on preventing you from reaching your full potential by making you feel guilty for pursuing success. But the good news is that you can take back control. You can become the success you deserve to be. Atlas will give you a unique and powerful advantage. Life in all its technicolor glory can be yours. All that you have to do is to stay, embrace it, enjoy it, and learn to love your ambition. Welcome to Atlas. Làm cái viết quảng cáo kênh như thế. Xịn này. Mẹ ăn nói phải như người ta ăn to nói lớn. Lút đồ. Về lại bắt đầu ăn cắp vặt. Đéo sao bây giờ mình cầm cái tua vít của cái nhà đấy mà mình bây giờ mình vẫn chưa trả. Interesting. Well, there's a TV right there with a DVD player. I don't think anyone will mind if I have a quick look at this. Đút vào, đút vào. Đây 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 đây. Ơ không được à? Dùng S đi, mở hòm đồ ra. À đúng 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 đúng. Bấm Enter. Bấm S. Yes. Kiểu này là kiểu một tay quay phim, một tay móc túi. Sao nó móc được 2 cái ví? Trong một cái áo lại có 2 cái ví. Well, that was odd. Looked like someone pickpocketing, but why make a video of it? Wow mà. Mẹ làm hẳn đĩa về móc túi. Mình còn chưa sử dụng cái gương này đâu đấy. Cái gương này được sử dụng làm gì ta? Hỏi kia và hỏi Ryan.
Let yourself go. Cái đéo gì ấy? Feel your soul lifting. Ê à. Anh em ngồi đâu rồi? Then wait for the moment to Cái đéo gì đấy? break free. Mà thuật đen à? Break free. Excellent, Hannah. Well, Could you come back later, please? what's going on here? Please leave. Sorry, Ryan, there's a few more questions I have to ask you yet, and time's ticking by. Leave. Okay. Nó đuổi rồi vậy. Đang vào map cơ mà. Gần nút xe tên. Nút xe rồi. Đấy. Holy fucking the shit. Holy. Được quá nhờ. Vậy vào loot đồ. Ăn cắp, ăn trộm. Đàn đó. So, those are Ryan's guitars, kept in a garage. Not really the best place to keep them. Vãi cả lì nữa. Vòng có cái đàn xong cút. Đéo hiểu. Tư duy cái củ đầu buôi. Vào phải ngó hết chứ đéo hiểu. Vào nhìn cái guitar xong cút. Đéo hiểu. Thôi được rồi. Để quay trở lại ngõ Tây. A few more questions, please. Thank you. What can you tell me about doll burning at Atlas? Not very much. It's one of Ryan's ideas. My son is under the illusion that he's a genius. Vậy thế. Does Ryan play the guitar? Ryan? Ryan couldn't get a tune out of a radio. He's tone deaf. Okay, so he's never tried to go professional. If he did try, it was never going to happen. Hỏi tiếp đi, hỏi cái video gì vậy? Seen this before? The writing looks familiar, but no. Phải tắt vô đề đã tính. Ta được đéo đâu. Tao chả được vào lúc nào cả. Okay, that's it for now. Thank you. Đấy, bây giờ vừa em tao bấm vào là tắt đấy.
ask you a couple more things, please? Nhạc ở bên trái để làm gì? Chưa làm gì được ở đấy. Vào vẫn thấy trống không. Do you know anything about this? No, sorry. Ask Ryan. What do you know about doll burning at Atlas? Only that it's part of the course. I'm not entirely sure what they're for, but I made dozens for him. You made them. Oh, Ryan can't make anything. He's practically dyspraxic. Does Ryan play the guitar? He tries. He does keep wasting money on them, though. I think he believes if he buys the right one, he'll suddenly turn into Jimi Hendrix. It's sad, really. I just let him play in his room. As long as he plays in there, I don't mind. Của anh Cứ phải hỏi Ryan thôi, chứ mình có biết đâu. Thank you. Probably be back later. ở nhà hàng mà. Chả là gì. Càng dêm mới được. Nothing. Just a few more questions, if you don't mind. Seen this before? No, what is it? Do you recognize it? No. Should I? What do you know about doll burning? Doll burning? What sort of doll burning? It doesn't mean anything to you. No. Should it? No, that's okay. Cháu cái đéo gì? Thank you. Probably be back later. Qua hỏi Simon là biết. Simon ở trong Atlas chắc là nó sẽ biết về đốt B. Ask about a few more things, please. Have you seen this before? No. No, sorry. What do you know about doll burning? Not on the course. It's a ritual thing. It's getting rid of things that you don't need. Throw it into the fire. And that's a good thing. Well, yeah, it helps you getting rid of things you don't need, so you can move on and take control again. So what are the masks for? They're just to help you get into the right frame of mind. Just get you into the zone, you know, help with the trance. A trance? Yeah. It's like self-hypnosis. We do it on the course sometimes. It's just to help you get into the right frame of mind, you know. So you hypnotize yourself? How do you do that? Just stare into a mirror and chant something, you know, just say the same thing over and over again. What the Or you fuck? can just close your eyes and put yourself into a trance. Some people can do that. Đặt mình vào trạng thái And thôi that's nhiên. safe. Well, yeah. Hypnosis doesn't work the way that most people think it does. You can't just be hypnotized if you don't want to be hypnotized. But you can learn to hypnotize yourself. What did you say it was called? Auto-hypnosis? Self-hypnosis, auto-hypnosis, same thing really. I think Simon was a bit too quick to play down the role of auto-hypnosis on the course. I'll have to ask around about this. Lại hỏi xung quanh nữa. Ôi giời ơi. Tự thôi miên.
Đốt búp bê nói về loại bỏ những gì bạn không cần này. Mặt nạ là giúp nhập định. Đi vào vùng. Khóa học liên quan đến auto hypnosis. Tự thôi miên gây ra bằng cách sử dụng gương. Không thể bị thôi miên trừ khi bạn muốn. Còn xem có phải gương kia không? Cái gương bói. Tí nữa. What do you know about Ryan's guitar collection? Not a whole lot. I know he brought a guitar to one of the groups once, at the end of one of the stages. That's the only time I've seen him with a guitar. Gương bói à? Giờ mới để ý là nếu mà mình chỉ chằm vào gương xong rồi cũng lầm bầm là auto hypnotize. Auto hypnosis. What the fuck? That's all for the moment, thank you. Còn này chả biết Do là gì. you know what auto-hypnosis is? It's some type of self-hypnosis, isn't it? Yeah. Have you ever tried it? No, I haven't. But I think Kate was into it. She learned it from when she went to Atlas. And what did she tell you about it? Not a lot, really. I think it helped her. I think she used it as a sort of self-meditation. What do you know about Ryan's guitar collection? I know he Giờ plays. muốn sưu tập guitar Because là he liên tried to quan buy đến one off vụ me. ảnh. Do you play? I used to. I Vào cái used to be in a gara có band, guitar rồi đi hỏi khắp nơi. but I was a singer as well, so I got away with it. Singer as well. Yeah, I used to sing in the band every night. But sometimes it was in a pub, but usually at Rebecca's. What was that called? It was called Blackstone. And this guy from a record company once came to see us, and he said the band was rubbish, but that I was good. So after that, I don't think they liked me much, and then we broke up after college. Can't hide talent. Nói chung vì con này ngoại tình với thằng Ryan kia nên nó cũng biết là guitar của Ryan đúng không? Blackstone đúng không? Cái Blackstone là thằng Liam nó cũng ở trong này thì phải. Liam cũng ở trong cái này. What do you know about doll burning? Doll burning, I think, was something that they did in the course. Simon mentioned it. Oh, they didn't do that when you were there? No. Have you seen this before? No? Don't think so. Have you seen this? Yeah. It was all over college last year. James made it. Idiot. So you don't agree with what I'm saying? No, I don't agree with anything James says. He's absolutely crazy. He thinks that the government has been controlled by aliens, that we're all bugged. He's nuts. Bị người ngoài thích kiểm soát. Em Tân cứ tin nó. Ever heard of Salvia divinorum? Yeah, I've heard of it. It's a drug, isn't it? Yeah. Hallucinogenic drug. Ever tried it? No, Chưa I've thử bao never giờ. taken any illegal substances. Biết nhưng mà kiểu chưa thử bao giờ thôi. Nhưng cái loại này có phải là bất hợp pháp đâu. Hợp pháp mà. Vậy làm sao để sử dụng được bây giờ? Chả có mâu thuẫn. Đây, chất ở ngay trên nó ghi là chất ảo giác hợp pháp đây này. Thì sao? Ở dưới đây nó lại ghi là chưa bao giờ uống chất bất hợp pháp. Thì sao? Tức là đồng nghĩa việc nó có thể thử cái chất này rồi, đúng chưa? Thì sao? Thì nó mới biết. Thì vậy ta sẽ hỏi là tại sao nó lại sử dụng rồi. Vậy nó rõ ràng nó là xà cân.
be back later on if that's okay. Be back later on, is that okay? Để xem câu trả lời của từng đứa một. Simon. Giờ để đi hỏi tiếp xem là Còn ai mà tao chưa hỏi nữa không? mới đây. À. Couple more questions if that's okay. Do you know anything about hypnosis used on the Atlas course? Are you sure you mean hypnosis or the power of persuasion? What's the difference? Not a lot. But if you want someone to do something, it's usually easier to ask nicely. Atlas used persuasion techniques. Well, don't all businesses use it, Inspector? Ever heard of advertising? What the fuck? Tín ngưỡng là cái đéo gì? Sao lại tín ngưỡng? Đây Liam đây này đã ở trong ban nhạc Blackstone. Nếu thế thì cái con Emma này phải biết về Liam chứ nhỉ? Thế để tí đó. Thank you. Probably be back Emma nói later. gì về cái chết của Liam? Đây, để tao xem. Chắc Xem chắn luôn rồi. đi, việc gì phải quay lại. Không suy nghĩ. À nhỉ. Không biết rõ Liam. Mâu thuẫn rồi. Nhưng mà làm sao để biết được mâu thuẫn bây giờ? Hỏi thôi, đấy. Hai cái đấy là như thế. Hay không biết rõ Liam. Và được với cả cái ở trong ban nhạc ấy. Hai cái đấy là đủ tạo thành mâu thuẫn rồi. À thế để qua Emma nào. Hỏi thăm Emma. Emma là hơi nhiều mâu thuẫn rồi đấy nhá. Emma nhá. A few more questions, please. Aha. That band you sang in, Blackstone. Who else was in the band? Just a few people from college. Including Liam? Liam. Yeah. Why did you Liam. say you didn't know him? Biết anh No, Liam không? it's not that. I just thought you meant that I didn't know about his suicide. Did you? No, I was away on holiday. When he Tôi died? đã đi nghỉ. Yeah, I only knew him through the band. She definitely knows more than she's saying. She was in a band with Liam, but didn't know about his problem? I'm not sure I believe you, Emma. Tức là cô ta có thể biết nhiều hơn những gì cô ta nói. Nên là không chắc có thể tin được Emma nữa không. Xem về cái chất của Liam thì mà. Được nghĩ và đến Liam chết. Mà thật ra Liam chết vào hôm nào ấy nhỉ? Hôm ăn lát gì. Hôm ăn lát nó bị say rồi, hôm đấy nó chết. Chỉ biết Liam thông qua ban nhạc. Vô lý nhỉ, bởi thằng Liam này nó cũng theo dõi Atlas. À nhưng mà con này còn... Thế thì phải hỏi Simon. Nhưng Simon không bao giờ đến quán rượu cả. Thằng nào hay đến quán rượu bây giờ?
Mẹ bây giờ nhá, mình vừa giải quyết vụ kết, bây giờ giải quyết vụ thằng Liêm nữa à? Vô lý thế. Mình đang tìm thông tin cho vụ án của kết, vậy cứ hỏi tới thằng Liêm. Thôi được rồi, tao đã không biết lên làm gì rồi. That's it for the time being, thank you. Để qua hỏi về ông kia về tật tự thôi miên xem nào. Ask you a couple more things, please. Can you tell me more about the auto-hypnosis techniques used on the course? We don't use hypnosis on the course. Not at all? Not anymore. So, how was it used? Hypnosis is probably the wrong word, Inspector. It's nothing to do with the trances or things like that. It was meant to force, to help students. Did you force them? You can't force anybody into being hypnotized. You have to want to be hypnotized. It's not something out of your control. You can't be hurt or damaged in any way by hypnosis. So you've never put pressure on students to enter into hypnosis? It would be impossible to do so. Đã từng được sử dụng trong khoa học, nhưng bây giờ không được sử dụng nữa. Sẽ bị tổn thương. Nói chung là bọn sinh viên nó phải muốn thì mình mới thôi miên được, không mà mình làm sao để họ muốn thì mình không thể làm vậy được. Tự thôi miên không được sử dụng trong khóa học nữa, nhưng mà vẫn đang làm thì thôi. Nhưng mà tức là bây giờ cái con game này nó không cho mình sự mâu thuẫn của hai người khác nhau ấy. Cái vấn đề nó là như thế. Không thì mình hoàn toàn có thể thử. Đấy. Hỏi câu này với câu không được sử dụng. Chung phải hỏi Ryan thôi. Nhưng mà chưa được. Chắc phải đến 9 giờ rồi thì thằng Ryan xong rồi kia rồi mới hỏi. Nó sang thử kia là cái nhà văn hóa này. Xem cái gì. Bây giờ đi xung quanh ấy, từ nãy giờ phải toàn tay lê. Bây giờ gặp Thank người you. nữa. Probably be back later. Ông những điều mà chưa hỏi James và Ryan. Thế có hỏi James kìa đã. Ông là thế nào? A few more questions, if you don't mind. Ông là thằng bố rồi. Ever heard of auto-hypnosis, James? Paul là thằng bố, Ryan là thằng con. Yeah. And what do you know about it? It's another name for scrying. Some people call it auto-hypnosis, I call it scrying. Right. So you're saying scrying is just self-hypnosis? Scrying? You can scry on anything. I don't use a mirror. I can scry watching the clouds. Maybe the water on a lake in the moonlight. And when you're watching the water, what happens? You go into a trance? You lose yourself and you're unconscious. You go deeper and deeper, you swim around. Try not to go too deep, because if you go too deep you start drowning. Then you get dragged down to the bottom. As long as you stay swimming, come to the surface again. Then you wake up and see the world as it really is. Like a journey to a place people talk about but no one's ever seen. You're thinking about Kate, aren't you? What makes you say that? She bought a mirror. Sold her one last year. Was she into using mirrors like that? No idea. But she bought one. Right. Trùng khớp với cái con Emma kể. Emma cũng kể là Vin cũng mua một cái gương này từ thằng James đấy. Mua từ 6 tuần trước mà. Lâu rồi.
Nó mua tuần Từ trước phiên mà. chợ. Nó bảo từ phiên chợ mà. Là thứ 6 hay gì, thì từ đấy mày mới phát hiện ra là con này nói dối khi nó về nhà bố mẹ nó tối thứ 5 còn gì. Tối thứ 6 là nó cãi nhau ở quán rượu. Thì lúc đầu nó nói dối là thứ 5 nó đã về nhà bố mẹ nó rồi còn gì. Đang bảo là năm ngoái con này đi cùng với Kết ở đến cái phiên chợ cơ mà. Năm nay mày ngáo à? Cái cãi nhau quán rượu vừa xảy ra tuần trước. Nhưng mà cái nó có bảo là nó vua gương từ tuần trước đâu. Mày không nhớ là từ cái chi tiết là con này nó biết con Kết mua cái gương ấy thì mới phát hiện ra là cái con Emma ấy là nó nói dối là tối thứ 5 nó về nhà bố mẹ làm gì. Nhờ, từ cái gương đúng không? Lúc đấy mình đưa nó cái gương. Nó nói cái đéo thì mà lại lộ ra thứ 5 không phải à? Thì đấy thì nó bảo là thứ 6 con này mua gương còn gì. Thế con này mua chứ không phải Kết thì nó mua năm ngoái rồi. Kết mua. Thế nó thấy con Kết mua gương vào thứ 6. Nhưng thế này là sai lầm à? Tao biết rồi. That's all for the moment. Thank you. Đâu để tao xem các câu trả lời. Gừng bói xem em. Đấy, thứ 6 lần trước rồi gì. Oh fuck, holy fuck. Thế làm nào? Mâu thuẫn đây rồi. Nhưng mà làm thế nào? Trời ơi, mâu thuẫn ở ngay trước mặt đây rồi. Nhỉ. Tức là con này đi với Kết mua gương vào thứ 6 tuần trước. Mua gương xong tối chết mẹ luôn. Rồi thì cứ làm theo lời khuyên đi. Cái ý dưới là như nào đấy? Sao lại có số 4 ở đấy? Ê, thì 4 thứ mày chưa khỏi Ryan. Nhưng Ryan mình có gặp được đâu nhỉ? Yêu cần đã khỏi về DVD. Mày còn chưa hỏi thằng Paul về DVD. Hỏi thằng Paul về DVD đi. A few more questions, if you don't mind. What the fuck? Thể cái con Emma rất là rắc rối nha. Tao bắt mẹ luôn. Mẹ nói dối. Lúc đầu đã giấu cái vụ gọi là ngoại tình đấy, đã gọi là cú rồi. Bây giờ đã biết rồi vẫn còn giấu. Ôi, mày thì cũng giấu khác gì đâu. Con Emma chó này. Mày đi ngoại tình thì mày kể hết là tận. Nhưng bây giờ thanh tra hỏi là phải trả lời chứ đúng không? Đéo phải bảo là mày kể, nhưng mà kiểu người ta hỏi ấy. Trả lời nó có bất lợi cho mày gì phải nhận. Bây giờ nếu mình trong sạch thì sợ cái gì đúng không? Ai biết là trong sạch hay không. Bây giờ cứ giấu giếm. Đứa nào chả giấu. Bây giờ mày tìm đúng thì trên đời đứa nào chỉ nói thật đấy.
Đó, cái này cũng không phải là nói dối, giấu mà là nói dối con mẹ luôn. Ví dụ như là thứ sáu gặp nó đéo nói là thứ sáu gặp nó nói thứ năm về quê. Mẹ như này cho phép tội bất tuân lệnh tòa, khai man trước tòa. Be back later on if that's okay. Là sao ta? Thôi bây giờ tao cứ đi dạo xung quanh á. Cúc rồi. The DVD! That's all they took. It must have been deliberate. Someone clearly wanted that back. Nice and helpful of them to leave a piece of evidence behind, though. Ta ở đâu đây? Đây là cái nhà văn hóa. Nhà văn hóa bên trên. Bên trên rồi. Trung tâm làng. Chào đi. Couple more questions, if that's okay. Do you know the shop? Have you used it? No, but I know where it is. Thế thì nói mẹ đi. Kia để bố mày còn đi hỏi. Trời ơi. Đéo hiểu. Okay, that's it for now. Thank you. A few more questions, please. Thank you. Seen this? You know the shop? Yeah, I know the shop. I hired something from them last year, I think. This is for a party, I assume. Yeah, something like that. Thank you. Probably be back later. Đĩa của tao mất rồi. Lấy đĩa của mày làm gì nữa? Tại sao không lấy cả túi, lấy đĩa làm cái đéo gì? The fuck. Ask you a couple more things, please. Have you seen this before anywhere? Well, I know the shop, a costume shop just outside the village. Ever used it? Not personally, but I think Ryan might have. Thank you. Probably be back later. Just a few more questions, if you don't mind. Seen this anywhere before? Nope. Nope.
rất gọn gàng. That's Đấy. all for the moment, thank you. Hỏi xong di ra. Đấy. Ask about a few more things, please. Have you seen this before? No, I don't think so. You don't recognize the shop? No. Chả hỏi gai. Is there someone else who works at Atlas? Someone who may have been there tonight? No. There's a cleaner. Comes at strange times, but then he's a strange boy. Work experience. As a cleaner? Well, we did try him in accounts, but didn't work out. Liên quan đéo đến lao công. The fuck? Be back later on if that's okay. Bây giờ đi hỏi thằng Ryan nữa. Bây chỉ còn một người cuối cùng thôi. Bây làm thế đéo nào mà gặp được thằng Ryan bây giờ. So I've been assaulted, mugged. What did they take? The hat? No, a DVD I found, sir. Was it a dodgy one? I don't think so, sir, but obviously someone wanted it back. Put a bag over my head. What did they do that for? I've no idea. It's quite disorienting, actually. Did you keep the bag? Yes. Right, we'll find out where it came from. Someone must know about it. All right, Chief. I'll call later. Can't wait. Đâu phải biết nó đâu, ai cũng biết. Không ai nói cho Tân. Nói cứ Tân. Đó. Thì Chắc kia đi xung quanh rồi biết đâu lại gặp. Gọi điện làm gì? Gọi thắm với nói tính qua kia. Tôi chờ được, nhưng gọi lại thì lại không trả lời. Ấy, hai cuộc gọi điện đó. Bây giờ đi xung quanh đi xem cái cửa hàng này ở đâu. Tao nghĩ là bây giờ sau khi gọi điện xong thì mới nói chuyện với Ryan, tao đoán thế. Kiểu theo thứ tự ấy. Mình ngu rồi. Gọi điện có bắt buộc đâu.
Phải đi xung quanh và tìm cửa hàng gì nữa. Gian lận rồi. Nào. Cái thứ nhất rồi. Couple more questions, if that's okay? Cái gì nhỉ? Bắt nạ ra cái hòm đồ với thần. Hòm đồ đây. Lùi lại để xem chi tiết như người trả lời. Thank you. Probably be back later. Tao nghĩ là mình cần phải tìm một mâu thuẫn thì lúc đấy sẽ chỉ ra được xem đi cái đấy, xem mặt nào mà xem thằng Paul trả lời. Ê, từ từ. Trang phục Monarch ấy. Nhưng Ryan sử dụng cửa hàng trùng khớp mà. Thì hỏi đi.
Nhưng mà nó nói gì về cái túi thì nó chưa biết, chưa thấy cái túi là người. Không biết túi đến từ đâu rồi. Tao phải đếm số lần tao giúp Tân. Few more questions, please. Mày chả nghĩ được cái gì cả. Sai lệch nào? Game khó. Lệch nhanh nhất. Cái nhanh nhất thì cứu tinh. Ấy. Aha. Do you visit monarch costumes a lot? No, I used to go in there occasionally. Why? But you do know the shop. Yes, of course I do. You see, Paul, I thought you said you didn't know where this bag was from. Well, Ôi ôi. maybe I do. This was used to put over my head, Paul, by a mugger. Would you like to tell me something? Are you suggesting that I had something to do with your mugging? Did you? You really ask the most ridiculous questions. Of course I didn't. So why did you lie about the shop? Well, I didn't have anything to do with your mugging, Inspector, but I might know somebody who did. Go on. Did Ryan mention Jason to you as a cleaner? Unfortunately, Ryan at some point told Jason that the DVD mustn't be removed from the site. So, when he saw you take it, he simply thought that he was doing us a favour by getting it back. He isn't exactly what you'd call one of Darwin's best examples. So what's on the DVD that's so special? All right, it was something I did myself, a little stunt I pulled to amuse the students. What kind of stunt? I pretended to steal from the students. I emphasize the word pretended. The students knew all about it afterwards. Everything was above board. Steal from students? Why? We were doing a piece about pushing the limit, so I decided I would show them how it was done. Oh, don't look so serious, Inspector. I returned everybody's things immediately afterwards. No harm done. And when was this? Last year sometime. At Third Eye or Atlas? Third Eye, I think. And this was before or after Liam died? Well, since you'll probably find out anyway, it happened to be on the night that Liam died, as it happens. Before you ask, no, I didn't steal from him. Do you think it's a good idea to encourage students to steal, Paul? I wasn't encouraging students to steal. Policemen are so literal. Life is shades of grey, Inspector. Much as the Force might like it, it doesn't divide neatly into blacks and whites. Now, if you don't mind, you're going to have to excuse me for a moment. You know where the door is. Nó xảy ra vào ngay cái ngày Liam chết á. Ta phải kiểm tra lại. See, he was quick enough to claim he didn't steal from Liam. What kind of stunt was that anyway? And Liam dying later the same night? It's just all a bit too suspicious. Quá sơn luôn. Lại đi hỏi. Tức là cái túi Monarch này là Paul đã cập nhật rằng là Lao cộng ăn là cái thông để điều kịp của người rồi giải Paul là một cái buôn lậu. What? Làm DVD vào đêm. Wow. Phạm trộm cắp giả mà ông ghi hình. Tức là cái trong cái DVD đấy chỉ là giả thôi. Khẳng định tất cả sinh viên rất thích các phang nguy hiểm. Không ăn cắp từ Liam đêm đó. Mẹ lòi ra thì cái mới. Trời ạ. Này chắc chỉ có Simon biết. Vậy Ask you a couple more things, please. What do you know about Paul stealing money from students? Part of a stunt or something? What, did he do that?
I've never heard about anything like that. No, it might be part of the risk-taking thing, though. Explain that. Well, it's part of the course. You have to do something dangerous or risky, something you wouldn't normally do. Something dangerous? Well, not dangerous, just risky. Like saying something you wouldn't normally say to someone, or doing something unusual. Like stealing from other students? Well, we didn't do anything like that, but you have to tell everyone at the end of the course anyway. And you're not allowed to do anything that would hurt or offend anyone, or you're not allowed to do anything really bad. It's all pretend, really. It seems a bit odd for a business course. It works, though. Thật ăn nói là diễn viên ăn trộm của Paul nghe kiểu đéo ý. Tức là Paul ăn trộm hay là ai ăn trộm? Ai biết. Nó ghi là diễn viên ăn trộm của Paul. Ở chị chắc có thuê thằng này đóng. Bây giờ Paul thú nhận rằng là anh ta đã đánh cắp ví như một người đóng thế. Hỏi chấm. Đã nói là Alan để làm điều gì đó nguy hiểm hoặc rủi ro. Tổn thương hoặc xúc phạm các người khác là cái gì? Tại sao không dùng từ những? Hoặc là bỏ mẹ chữ các đi. The fuck. Nhiều khi tiếng Việt dịch xong đổ cho bọn người Anh thì nó nói thế. Nói chung là thằng này không biết rồi. Mà làm thế nào bây giờ? À còn Rebecca nữa, còn Rebecca. That's it for the time being, thank you. A few more questions, if you don't mind. Did you know about Paul's money stealing at Atlas? Are you talking about a particular incident or just in general? It's something he did on the course. Stunt. And what did he do exactly? Oh, well, he pretended to steal from the students. That doesn't ring a bell. Paul's stunts usually involve throwing fancy dress parties with scantily clad girls or women dressed as nurses. That's his usual fetish. When was the last party he threw? Sometime in the summer. I didn't stay long. Ăn mặc lạ mắt. Nếu mà ăn mặc lạ mắt thì cũng phải liên quan đến cái cửa hàng trang phục rồi còn gì nữa. Mồm lại nói là không biết gì. Thằng Paul với cả Emma này giấu hơi kỹ. Chú giấu kỹ quá, anh chẳng biết gì cả. Bố mẹ cũng chẳng biết gì luôn. Trời ơi. Hỏi ai bây giờ? Ai mới là người biết đây? Chỉ có Ryan thôi. Ryan chính là chìa khóa. Mình cần phải gặp Ryan. Thank you. Probably be back later. À quên. Đấy, cứ bảo là Ryan gì đấy. Mẹ có gặp được đéo đâu.
A few more questions, if you don't mind. What do you know about Paul Rand? Paul the Slime. You've obviously met him then. Yes, I have. What do you know about him committing a fake theft during one of the courses? What, about him going through people's bags? Yeah, he tried that thing on me as well, weirdo. Whoa. So you were at Third Eye? Yes. Yes, I went there for a few months after college and I left because I hated it. And I didn't know Atlas was the same thing. And I went with Simon. Does Simon know that? No. I didn't want to burst his bubble, so I didn't say anything. So he doesn't know you went to Third Eye? No. Ah! So is that where you met Ryan as well? Yep. Right. What didn't you like about the course? Well, it was stupid. They just made you do things to other people and be abusive just to prove that you could, and I absolutely hated it. What sort of things? Oh, just stupid things. Nasty things to prove that you could do it. It was about not feeling guilty. And it was horrible. That's why I left. And is Simon doing all of this stuff now? No, I think they had to stop because it was just getting ridiculous. I think somebody got arrested or something. Very interesting. Bảo sao? Nó bảo là từng làm cái trò ăn trộm này khi ở Third Eye mà con này biết thì chứng tỏ là nó đã từng ở Third Eye. Rất là hợp lý. Đã ở Third Eye sau khi Paul cố gắng làm diễn viên đóng thuế. Simon không biết là em đã đi ở Third Eye, tuyên bố Third Eye là lạm dụng. Nhưng mà Third Eye đã dừng rồi. Third Eye là lạm dụng. Thì tờ rơi về cái kia mà. Đây à? Không. Tờ rơi là về sự thật chứ không phải là tuyển dụng đâu. Tao nghĩ là con này nó phải, ta đang tìm kiếm mối mâu thuẫn chắc chắn ở Third Eye. Đã ở Third Eye khi Paul cố gắng làm diễn viên đóng thuế. Ghi là tuyên bố Third Eye lạm dụng nhưng mà lại không tin thằng James. Nãy tao đang thử đấy, hình như không được thì phải. Hình như không được. Tao vừa thử rồi. Không tin James nói về Third Eye nhưng vẫn mồm vừa sủa. That's all for the moment. Thank you. Gian lận rồi. Không. No level. Lại gọi điện. Yes. Đến số gọi điện rồi. Let's go. Báo cáo cho cảnh sát trưởng về việc mình đã tìm ra được cái túi à?
got something useful to tell me, Jenks? Chief, I found out that Emma was in a band with Liam, the student who died last year. What does she know about Liam? Not much. She wasn't there when he died. Well, make sure she wasn't. Find out who was there that night, work out what night it was. Make sure Paul Rand wasn't involved. And my other phone's ringing. Call me back, Jenks. Righto, Chief. Phải làm rõ cái đêm đấy. Đến A 7 lần để xếp ra lận. Không. Nghĩa tay, tên nghĩa tay vào ma 7 lần. Ta chỉ lỡ tay thôi nhá, không cố tình đâu nhá. Tay ta hơi run nên có 7 lần là chuyện bình thường. Khiếp, Emma là 4 mâu thuẫn rồi đấy. Ông Emma này ông giấu hơi kỹ. Bây giờ làm thế nào để mà đã có ai ở đấy và đêm Liam chết? Bây giờ cái vấn đề là Liam chết ở đâu để mà tìm. Thôi được rồi, Liam chết ra tìm hiểu xem Paul có liên quan hay không. Bây giờ phải hỏi chính Paul là được. Chắc là vậy. À, không vào được nữa rồi. Thế hỏi Ryan thôi. Lần này chắc là xong rồi đấy. Xong rồi. À thế à. Vậy là Ryan để với cả Paul là mình không gặp được nữa rồi. Thật là buồn. Sâu xét. Mày làm ơn đấy, làm sao mà tao gặp được Ryan bây giờ? Mình cần phải gặp được Ryan. Làm thế nào bây giờ? Hỏi ông Liam nè. Liam ơi, ông Liam. Biết ông Liam không? Liam cứu. Ước gì có cái thuật chiêu hồn ở đây, vậy chiêu hồn anh Liam lên. Hỏi ai đã giết anh? Anh Liam. A couple more questions, if that's okay. Biết anh Liam không? Nói chung ấy là cái đêm Liam chết là chắc chắn là ngày hôm đấy là ban nhạc Blackstone đang biểu diễn ở trong cái nhà hàng. À, nếu thế thì Rebecca phải biết. Nếu thế thì ơi giời ơi, làm sao gặp được Ryan đây? Cứu tôi với. Sáng 9 giờ. Be back later on, if that's okay. Nhưng mà bây giờ lời khuyên nó bảo là gặp Ryan rồi. Nhìn cái la xô thơm mà la bạc hà. Ta lại nhớ đến. Chết rồi, ám ảnh rồi. Mặt nạ được sử dụng. Kết động mẽ. Okay, that's it for now. Thank you. Chi rồi. Bấm nhầm rồi ta đã. Chỉ cách bấm nhầm nữa đâu.
few more questions, please. Thank you. Để cho rằng thôi miên tương tự như tín ngưỡng, nói Atlas sử dụng các kỹ thuật tín ngưỡng. Thôi được rồi, bây giờ mình đang ở Rebecca. Rebecca chắc chắn là nó không biết Liam cho lắm. Vô lý nhỉ. Anh Liam ơi là anh Liam. Cersei quá, cảm thấy ông Paul này, ông ấy khẳng định luôn là ông ấy không ăn cắp của anh Liam, nói thẳng luôn trước khi mình hỏi là ông nói luôn. Mà lại cái hôm đấy lại xảy ra cũng vào đêm Liam chết, cái hôm mà giả trộm cắp này. Sao lại như thế nhỉ? Tại sao không thể nào mà dùng được mâu thuẫn của nhiều người cơ chứ? Hay à. Hay giờ. Third eye. Third eye. Third eye. Thank you. Probably be back later. Emma được nghỉ vào cái đêm Liam chết. Đéo phải sao nó lại được nghỉ nhỉ? Trước đấy để tao kiểm tra một lần cuối cùng. Lúc này nhá, cái hôm mà thằng Pau nó bảo rằng là cái hôm đấy lại đúng vào cái hôm mà thằng Liam chết. Đâu vậy nhỉ? Đây. Đêm hôm mà Liam chết thì đã làm cái trò này. Đó. Và cũng đã làm cái DVD vào hôm đó luôn. Từ. Nếu mà cái hôm mà thằng này làm ăn trộm vào cái đêm Liam chết đúng không? Nhưng mày nhìn ở đây này, con này đã ở Third Eye khi Paul đang làm diễn viên đóng thế. Sao? Tức là cái hôm, tức là nó đã ở Third Eye vào cái đêm Liam chết còn gì nữa. Đúng chưa? Nhưng trước đây nó đã khẳng định rằng hôm Liam chết nó được nghỉ. Đâu ấy nhỉ? Cô biết Tân tự phát hiện này, Tân xem giải. Nó để tao thử, tao đéo biết. Nếu mà không sai thì thôi. A couple more things, please. Bởi vì ông ấy chỉ bảo là cái ăn trộm ý
mới làm có một lần đâu đúng không? Tao không biết là có làm nhiều lần hay không. Nhưng ông ấy bảo là làm vào cái đêm Liêm chết. Và Rebecca nó lại nói là nó đã ở thớt ai vào cái hôm mà ăn trộm. Rất là bố láo. Emma nhá, Emma này là hơi nhiều mâu thuẫn. Mẹ chú giấu hơi kỹ. Đâu nhỉ? Aha. Aha. So, you witnessed Paul's money-stealing stunt, is that right? Yes. But you weren't there when Liam died. No. Don't quite understand that, you see, because Paul pulled the stunt on the same night. Liam died later that evening. I must have got mixed up. So you don't know anything about Liam's death, even though you were there on that night? No. Emma. Nào, nói đi, nói, post-it đâu, I think you better explain, don't you? Nào, post-it đâu, It was the stupid course, wasn't it? Go on. Well, we were all told to do stupid things, and then that thieving thing happened, and so... Take a breath, Emma. Liam killed himself because of me. Ui dồi ôi, tôi chết tôi rồi. Why? Ôi rồi ôi, cái con này nhá. Cảnh sát đâu bắt ngay con này lại cho tao. A birthmark on the side of his face. And no one would mention anything, even though we all knew it was there. And they all thought it was ugly. So I thought I'd say something, and I even asked Paul if it was okay to say it. What did he say? He said he wouldn't mind. Then Liam killed himself. Liam's dead because of me. Cái con này tội hơi bị to rồi đấy nhá. Well, Emma, I'm quite sure you regret what you said, but I really don't think you caused Liam's death. There's always more to these things than meets the eye. Liam tự tử về con này, mà con này lại còn gọi là ngoại tình với Ryan. Simon doesn't need to know. Vậy cái con này, thằng Simon đâu, chia tay ngay đi. Simon đâu. 9 o'clock. Poor Emma. I suppose it's possible that what she said led to Liam's death, but I really doubt it. I blame the Rands before I blame her. Và bây giờ mình đang điều tra cái chết của Liam hay của Kate nữa vậy. Cái con này nhá, thằng Simon đâu, chia tay đi. Mẹ hết ngoại tình, bây giờ lại đến khiến cho người khác tự tử. Trời ơi, tội con này. Hiện tại đang là 9 giờ tối rồi và nhà hàng vẫn không có ai. Vậy làm nào bây giờ? À, đến chỗ Ryan, đúng rồi. Nhanh lên chơi nhanh, còn đi ngủ nào. Ngày hôm nay liệu có ending được không? Thì đặt end được bao nhiêu phần trăm rồi? Đâu. Hồi chuyện được một nửa. Cho ai check được cái gì à? That'll come in handy. No, I never remember to buy one. Mày vào chỗ kia xem được. Mày ăn cắp vặt. Ở chỗ sau nhà hàng ấy. Biết rồi. Mẹ, nhưng mà thằng này ăn cắp vặt rồi. Trước đấy tao phải hỏi anh Ryan đã. Có rất nhiều điều tao muốn hỏi Ryan bây giờ. Anh ta chính là chìa khóa. Vậy. Just a few more questions, if you don't mind. Sao Emma chỉ trích Liam? What do you know about Emma Bowman criticizing Liam before his suicide? I was there. I witnessed it. Well, I know Emma blamed herself for his death. Did she? Well, she was upset and all of that, but Emma nhá. I wouldn't blame her, Inspector. I really don't think she had anything to do with it at all. You don't think? Liam was a very confident person, very outgoing, very strong individual, or so it seemed. I mean, people are free to do what they like.
Even something as irreversible as bumping themselves off. Sad though that is, of course. What do you know about your father's money-stealing stunt? Oh, well, yes, that was something that Dad decided to do as part of the shock aspect of the course. But he went too far, you believe? He usually does. And do you think it did have anything to do with Liam's death? No. Liam wasn't like that at all. I mean, that was just a simple, unfortunate coincidence. I mean, Liam had his own problems, but he didn't have any problems with the money shock stunt. No. Nói chung là kiểu cái trò ăn trộm này thật ra ý của ông Paul là đùa thôi đúng không? Nhưng mà đùa này đùa hơi quá. Thì sao? Cái đùa hơi quá, tớ hiểu. Do you Và đi know hơi quá what this xa đấy is? và ông ấy kết luận, Well, I think ông ấy it's a nói là bag. ăn trộm này là giả. Is it a bag, Inspector? The shop. Oh, yes, the costume shop. Yes, we used to hire from them. For the course? Well, yes. For the course, at the end of each stage, we have a little party and we ask students to dress up or try acting out being somebody new, their new selves, as it were. Could you explain a bit more? New selves? One of the main elements of the course is learning how to act, how to be whoever you need to be in any given situation. I think you'll agree, Inspector, that business is about being the right person in the right situation at the right time. What it does, it helps them to detach themselves, become somebody new, pretend, you know, that kind of thing. It's surprising what a little bit of cross-dressing can do for you, Inspector. You should try it. Not at this stage. Tức là biết về cửa hàng trang phục này, đã từng thuê rồi. Bữa tiệc sân khấu thì trùng khớp với cái mà thằng Paul kể, tức là ăn mặc khác lạ đúng không? Thì bởi vì nó có họ thuê trang phục từ đây thì trùng khớp rồi nên cũng không có gì lắm. Về hỏi Can you tell me about auto-hypnosis? Well, what would you like to know? Do you use it on the course? We dip into it occasionally, but it's not a major feature of the course. I would say that, well, a minority of the students know how to use it, but the majority wouldn't know, wouldn't have a clue. It's not a requirement of the course. No, not at all. We don't ask people to do things that they're not comfortable with. There's no bribery, no coercion. We're thinking about phasing auto-hypnosis out, actually. What's the reason for that? Well, to be perfectly honest with you, Inspector, it doesn't actually work very well. Tự thôi miên không phải là một phần chính, kiểu không bắt buộc mọi người dùng, thằng nào biết dùng thì dùng, không biết dùng thì thôi. Đang được loại bỏ, thằng kia mà được loại bỏ rồi. Nhỉ. Thằng bố nó lại bảo là không sử dụng nó nữa, nhưng mà mình không đấy được. I didn't realize you were a musician. Oh, well, I'm not really a musician. I mean, I dabble a little bit. To be quite honest with you, I'm far more interested in collecting guitars. You're not in a band? Well, I did audition. I did audition a few years ago. When I say a few years ago, of course, I mean about 20 years ago. Doesn't time fly? What band was that? Oh, I can't remember. Something Stone. Aren't they all called something Stone? Hammerstone. That's it. And you still collect? I haven't bought a guitar for over a year. I feel I've moved on. Say mê chơi guitar. Thế mà thằng bố nó không biết gì luôn. Như là Blackstone. Cảm giác thằng này nó cũng tham gia vào ban nhạc. Đây là Hammerstone chứ không phải là Stone kia. Nói dối, việc gì cũng phải nói thật luôn. So tell me more about this doll burning. It's a symbolic ceremony we perform every few weeks on the course. What's it about? It's about burning your old personality and finding a new one, a better one. So the dolls are... You. They represent
viewed from the past. Each doll has a picture of the student as a child or a teenager, and they burn the doll and symbolically destroy their old personality. It's quite simple but effective, I find. And why did that girl shout? Because it's an emotional thing. She's quite clearly become very attached to her doll. They do spend the first month with them. We tell them to take the doll everywhere with them before they actually go through the doll burning. And you believe that's a good thing? Destroying your past? Of course it's a good thing, Inspector. We're all shackled to our past, particularly you by the sound of it. Perhaps we should make a doll of you, Inspector, and burn that. What do you think? No, thank you. You're probably right. I'm not sure it would do any good anyway. Giờ thì làm gì tiếp rồi này? Thank you. Probably be back later. Ông này mắc hai tội, một là tội ăn cắp cái tua vít của nhà Emma, hay là ăn cắp cái đèn pin của Atlas. Ăn cắp vặt, nói tóm lại trộm cắp vặt. Thế này. Tao đã đi vào rồi. Đây. Phải bấm enter xong rồi bấm cái này, xong rồi bấm SC, đúng không? Đấy, đúng rồi. Sự hiện vật đã thư rồi, anh đần đốt. Devil Worshipper tức là tôn There's thờ. the mask symbol again. Looks like someone's been trying to make a point. Có thằng James mà hỏi James. Sậy James, sao mày biết được? Mày thấy tên James à? Không, chỉ có thằng đấy mới làm những cái như thế. Để tao hỏi Rebecca về cái vụ gọi là Liam chết. Xong qua thăm anh James. Ask about a few more things, please. Have you ever seen these? It's Ryan's car. It got vandalised last year. His camera had been stolen, so I took pictures. Whoever did it made a mess, didn't they? But nobody was prosecuted for it. Not that I remember. The insurance paid out, though. Ảnh này là do chính Rebecca chụp. Xe là của Ryan. Mấy ảnh của Ryan bị cắp, không nghĩ quá vị trí tối. Mẹ dường như không biết gì về điều này. Bố tiên sư mày. Couple more questions, if that's okay. Do you think Emma's criticism of Liam on that last night led to his suicide? I doubt it, Hal. Did you encourage Emma to criticize him? I didn't encourage Emma to do anything. I merely told her what we tell every student to do, to express themselves as they want to. It would be out of order to criticize them after that, wouldn't it? However, I didn't expect her to criticize his birthmark, if that's what it was. That's a decision she took herself. Đúng rồi, Emma cũng nói rằng là ông này không ấy. Not at all. Hầu như không biết em nào. Chắc ở đây có vấn đề ấy. Cái gì thì cho biết em bằng cách khác. Cái gì thớt ai đâu ấy nhỉ?
Người kia kìa, dây chuyền ấy. Cho một sinh viên. Aha. You say you didn't know Emma, yet you bought her a freedom necklace. I don't remember saying anything about buying Emma a necklace. So you didn't buy her one? So you did buy her one. So that means you must have known her, and quite well too. Stop making such a big thing about this, Inspector. Look, I've been around a few years. The clock is ticking. And I admit I have an embarrassing weakness for attractive women. It was a stupid mistake. But that's ôi trời ơi. So you're Simon saying ơi, you tried it on with her? bỏ Emma đi. Simon I ơi, bought her a necklace. làm gì mà để ông bố I'm not aware mua that cho there's a law against vô vọng buying này, xong lại presents còn unless, of course, the ngoại tình với ông Third Reich Ryan. has been elected while I was at a bridge party. Emma was old enough to make decisions for herself. And as a matter of fact, she decided that she didn't want to be bothered with an old fool like me. Emma So ơi, nothing happened, no ôi trời mistakes, nobody ơi. got hurt. All right. Bắt ngay Like Emma lại father, cho like tao vậy. son. No surprises there. I wonder how many students Paul has tried it on with. À, không phải là có một Emma đâu, mà còn nó đang tự hỏi có bao nhiêu sinh viên mà đã được Paul hỏi như thế này rồi. Trời ạ. Xem cái mới nhất mà. Cái gì đây? Cái gì đây? Khổ thân thằng Simon vãi. Simon tham gia khóa học Atlas không biết vợ mình. Ây. Do you know what these are? Yes, that's Ryan's car. Another toy he managed to ruin. It was vandalized sometime last year. Do you know who did it? I don't believe anybody was ever prosecuted for it. Kia phải biết là sao. Trời ơi. Emma nhá, chung cuối là Emma nào đảm bảo luôn. Few more questions, please. Know anything about these? Nope. Nope. Nope, man. Hết rồi. Be back later on if that's okay. Rồi. Cái gì kia? Ma thuật đen rồi. Ma thuật đen tới rồi. Ryan á? Ryan tao nhớ tao đã hỏi hết rồi mà. Đã hỏi thằng James gì, what the fuck. Vừa hỏi James xong còn gì nữa? Yeah. Mày đéo xem à? Tao vừa đi vệ sinh. Tao vừa hỏi rồi, nó bảo nó đéo biết một chữ không to đùng. Mỗi thằng James biết về ma thuật đen. Chắc chắn là như vậy rồi. Tao nghĩ là bọn này còn biết nữa.
Cả bọn Atlas đều biết hết. Ask you a couple more things, please. Do you know what these are? Oh, yes, that's my old car. It was vandalized. I took those for the insurance company. Where did you find those? At the pub. You know who did this? Yes. A girl called Lisa Blint. She was on the course, very strange girl. And why did she write the words devil worshippers all over your car? Well, she was a very strange girl. She had a lot of psychological problems. I'm not entirely sure, Inspector. I mean, she took a dislike to the course for some particular reason. I couldn't quite put my finger on it. And she asked for a refund. I declined. And she decided to spray her disapproval all over my car. Odd thing to spray, isn't it, though? Devil worshippers? Well, she was a very odd girl, Inspector. Maybe she thought it was a way of getting back at us. I have no idea. Did Rebecca know about it? Well, yes, she did, but I wasn't about to unleash Rebecca on her. She can be quite fierce sometimes, you know. And I mean, the girl wasn't vindictive. She had psychological problems. She lives in the village, actually. The run-down house at the end of the lane. Can't miss it. Really? Right. Thank you. Thank you. Probably be back later. A few more questions, if you don't mind. Have you seen these before? No. No. Don't know the car. No. Rất fair. That's it for the time being. Thank you. Con em ma này nhá, đừng có cho tao thêm một mâu thuẫn nào nữa đây. Do you know anything about these? These. Nope. No. Sorry. No. Tên điên thật. Thank you. Probably be back later. Thank you. Could that be where Lisa lives? Run-down house at the end of the lane. That's what Ryan said, wasn't it? Lisa. Hello. Is it Lisa? Yes. Inspector Jenks, I'm investigating an incident in the village. I wonder if I could ask you a few questions. What sort of incident? I'd rather come in and discuss it if that's all right with you. I promise I won't take long. Thank you. Lisa. I'll just go in here, yes? I have to go out in a minute. Oh, look, I can come back later. I might not be here. What did you want to ask? I just wanted to ask you, did you know Kate Vine? No. Right. Well, I heard that you're familiar with Atlas, the life skills training company. What do you want to know about Atlas? Well, I heard you reacted badly to it. Of course I reacted badly. So would anyone. Now, why do you say that? Ai cũng ghét Atlas là sao? Because they're devil worshippers.
Holy fuck, Devil holy shit. Plot twist They're đây making rồi. demons appear. Plot They're twist đây tricking rồi. everybody. They're getting people to join up, and then they're putting demons inside them. Thế thằng James nói đúng You can đấy, thằng see James nói them. thật. See who? Demons. What? Where could you see them? In the mirrors. Any mirror. You can't get rid of them. Holy Stay shit. inside you. Vậy James nói thật rồi. How did you get rid of them? Điên đấy. I didn't. You still see Cần phải I just don't look. I put all the lights on. Make sure it's all bright. I put them on when I need to look in the mirror. If I make sure everything is bright, I just see myself without seeing the other person. Who is the other person? She's like me, but older. It's like her eyes sink in. She's all wrinkled. Ôi The wrinkled brow. Ma thuật she's đen dying. rồi. And then I realize I'm her. Ôi dồi ôi, già rồi bạn ơi. I'm not me anymore. Thế là do bạn có tuổi rồi. I'm her. I'm sorry, I have to go now. I'm sorry. I'm sorry. Vậy James không nói điêu đâu. No way. That's so fucking insane. Đặt lại bắt đầu rồi. Đây tí plot twist. Lời buộc tội của Lisa. Lisa. Bây giờ qua hỏi James, đảm bảo thằng James cũng hùa theo cho mà xem. Đảm bảo Tân cũng hùa theo. A few more questions, if you don't mind. Do you know anyone who is interested in or involved with devil worship? Have you met Lisa? Which Lisa are you talking about? Mad Lisa, lives on her own, doesn't like mirrors. Yeah, I've met her. You think she's mad? You can't look at yourself in the mirror without seeing ghosts. You've got problems, don't you think? How do you know her? She came to the farm for some eggs a couple of times. Got talking to her once, that's all. And what did she tell you? Nothing much. Except she thought the devil was after her. What did you tell her? Told her the devil Thằng needs a này good thì reason nghĩ to be Lisa after điên. you. Mọi người She thì was nghĩ just like James most điên. people, really blind to herself. She's more extreme. That's what madness is. Being blind to yourself. That's all for the moment. Thank you. James bảo Lisa điên, Emma bảo James điên. Một thằng thì kiểu sợ chính phủ đang theo dõi, một thằng thì sợ đừng bảo là bọn họ vẫn sẽ phải quay lại cảnh này vào lúc 9 giờ tối đấy nhá. Có mất camera đấy.
Thì mới đi cần gì nữa, lại đi hỏi từng đứa một từng sao nữa. Cái đạch bực thế nhỉ. Couple more questions, if that's okay. Do you know anything about devil worship, Paul? I beg your pardon? Devil worship? Satanism? Am I missing something here? I heard Atlas had elements of Satanism on the course. You were misinformed. We're a training company, we're not devil worshippers. What kind of a question is that? So you've no interest in the occult? No, Inspector, I have no interest in the occult any more than I have interest in pole vaulting, cheese making, or snake charming. Anything else you want to know that I'm not interested in? That's fine, thanks. Be back later on, if that's okay. Từ, hình như có gì đó không đúng. Ông không quan tâm đến cái điều huyền bí đúng không? Nhưng mà lúc đấy ông đã nói về việc là ông đã áp dụng mấy cái gọi là Rồi. Tân lại ảo tưởng. Kìa. Không. Không. Thì Rebecca phải trả lời rồi. A few more questions, please. Thank you. Have you ever come across anyone interested in or involved with the occult? As in black magic? No, why? Atlas don't use occult techniques or anything like that? Atlas? Not unless Ryan's got a secret he's not telling me about. Why, who's been talking? Just a line of inquiry. Okay, thanks. Okay, that's it for now. Thank you. Sang nhà hàng. Dành ngồi trước nhà hàng. Cái nhà văn hóa mà chưa đi. Ask you a couple more things, please. What do you know about devil worship? Devil worship? Where? At Atlas. Devil worship at Atlas? No, there's none of that. Cái này chắc chỉ cậu ấy biết rồi. Emma lại Emma. Emma dường như biết tất cả mọi thứ mặc dù không ở Atlas. Quá đẳng cấp làm gì nữa. Have you ever heard about there being devil worship at Atlas? Devil worship? No. Definitely not. Who said that? It's just something I heard. Okay, thanks. Đấy thì chắc chắn. No. Thank you. Probably be back later. Là vua đặt mò đâu. Chỉ hỏi thằng Ryan nhìn gì nhé.
ta ở đâu đây? Where am I? Atlas. Go to Atlas. Atlas. Just a few more questions, if you don't mind. Has devil worship ever been part of the course, Ryan? Am I correct in assuming that you have spoken to Lisa Blind? You would be. She's been telling me all about the Atlas obsession with Satanism, Ryan. Then if you've met Lisa Blind, then you will have worked out for yourself that she has a very vivid imagination. She also has psychological problems, diagnosed psychological problems, as a matter of fact. So where did she get the idea that you lot were devil worshippers? I really have no idea. The girl is insane. She's frightened of her own shadow, bless her. She actually thinks that demons are possessing her even now. You really can't trust a word she says. So you are saying there has never been any devil worship at Atlas? I don't even know what devil worship is, Inspector. It's not something I particularly know anything about. I certainly don't recall anyone ever having worshipped the devil at Atlas. We even tried to help the poor girl by paying for some treatment, but she didn't want it. Really? It's not easy to offer someone help when they think that you're the problem. Chắc phải tìm mâu thuẫn. Thằng ấy Là định một hơi người nhiều. tưởng tượng về các vấn đề tâm lý, Lisa vẫn tin rằng là cô ấy không biết gì về thực cúng quỷ. Đề nghị là cho Lisa điều trị tâm lý tư nhân. Tao không biết gì về thực cúng quỷ đâu. Tại vì ở chỗ cái mặt nạ đúng không? Hoặc là cái gương. Cái gương thì nó từng bảo là nó đã từng được sử dụng để đọc. Đúng không nhỉ? Ryan thường đọc rất nhiều về ma thuật đen. Ôi rồi ôi, thế này thì đỡ làm sao được nữa. Nó nói đúng quá rồi còn gì nữa. Bây giờ mày giải thích như thế nào đây? Tao cần một lý do. Aha. So you used to read a lot about voodoo and satanic rituals, but you don't know anything about devil worship? Well, obviously, I just meant we don't worship the devil. We're not devil worshippers here at Atlas, Inspector. Ridiculous. But the point is, Ryan, that you claim not to know anything about it, but admitted you were obsessed with it when you were younger. Are you sure none of that made its way onto the Atlas course? And that Lisa isn't basing her beliefs on anything within that course? Lisa isn't basing her beliefs on anything other than her own imagination, Inspector. Look, we do use some techniques that some students find difficult, disturbing. We encourage them to see things differently, that's all. And some people simply aren't up to that. Some people, like Lisa, that's why we introduced the aptitude test. What's the aptitude test? This. Lại có cái mới để hỏi nhất tân. No, không. We ask students to fill in an aptitude test. Rồi mình đang điều medical tra về cái history, chết của Kết mà đúng không? issues, Sao that bây giờ kind of lại thing. đi Any linh ta linh medication tinh that they have rồi? used in the past, any medication that they currently are using. Here, take a look. Basically, it's just to try and make sure that we don't get another Lisa. Has it worked? Well, touch wood, so far, yeah. Can I keep a copy of this? Trời ơi, mình đang điều tra về cái chết của How Kết much mà. importance they actually give to this test, and what are they doing that's so disturbing anyway? Rồi được rồi, lại cút. Ask about a few more things, please. Have you seen one of these before? No,
Not this one exactly, but we had to fill something similar in on the first night at Atlas. One of those aptitude tests, fitness and stuff like that. That's all for the moment, thank you. Ta đang hỏi Simon cơ mà. À đây. Couple more questions, if that's okay. Simon. Did you do a test before you started at Atlas? Oh yeah. It was all just questions about if I had any illnesses or mental health problems or stuff like that, But they didn't actually ask for any proof, so you could have lied through your teeth on that one. Don't think they actually checked. Interesting. Be back later on, if that's okay. Blah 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 blah. Đừng điên nữa con. Bala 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 bala. Con này có tham gia Atlas đâu. Nhưng con này Emma đi vào một mẫu tương tự khi cô tham gia Atlas. Nó có đi Atlas đâu. The fuck. Chắc chắn con Emma này lại cái gì rồi. Không. Ây dồi. Ây dồi lội. Thank you. Probably be back later. Thôi về đi hỏi với VK về cái mẫu đơn. Ây dồi. Ale. Few more questions, please. Do you know anything about this? It's the aptitude test, isn't it, for Atlas? What do you want to know? Do you know why it was introduced? I think they had some trouble with some unsuitable students. I suppose you have to be careful who you work with. Đúng. Tức là cần phải kiểm tra đầu vào. That's it for the time being, thank you. Ask you a couple more things, please. Can you tell me a bit about this, please? It's the Atlas aptitude test. What do you want to know? What does it test exactly? It's a test we introduced to make sure that any students didn't have any major personality problems, skeletons in the cupboard, so to speak. We introduced it because we had a little bit of a problem with one of the students. Liam rồi. Lisa. You are well informed. And what do you think it was that disturbed her? I believe that the course proved to be too demanding for her.
we discovered that she had one or two psychological problems and she couldn't handle it. Lisa. And did you change anything else on the course apart from introducing the test? We increased the entrance age to 21. Well, wasn't much, but it's about the only thing we could do. We didn't want another Lisa. We didn't want students turning around and suing us, did we? Bình thường không ta? Nói chung là Lisa kiểu nó không học được, nó quá khó. Tăng tuổi nhập học lên 21. Kết bao nhiêu tuổi ấy nhỉ? Biết được đâu. Kết đạch. Sinh năm 94 kia kìa. Mà cái game này ra mắt năm 2015 đúng không? Là 21 tuổi thật à? Kìa. Chuẩn phết nhở? Khớp ấy chứ. Được. Thank you. Probably be back later. Cứu. Xin lời khuyên anh ơi. Gọi điện thôi, đến rồi gọi điện thôi. Alo. Làm cho nó thú vị đi, danh. Sếp cuối cùng tôi đã thấy. Chief, I finally saw a bit of what goes on at Atlas. I walked in on a meeting. Very strange. There were several students sitting around a fire, taking it in turns to burn handmade woolen dolls. You're hoping I'm going to say tell me more, aren't you? I'm changing my mind. Ryan had an explanation for it, as did Simon. He claimed it was all about burning your past or something. Actually, Simon told me something interesting. He said they also use auto-hypnosis on the course. Oh, what's that? Self-hypnosis. Hypnotizing yourself. Apparently, that may have been what disturbed Lisa so much. Is it dangerous? Well, not in theory. Nobody I've spoken to seems to think so. Well, if it disturbs Lisa so much, then it can't be all that safe, can it? I suppose it depends on your psychological state to begin with, but I'll look into it. Okay, keep it up, Jex. Always do, Chief. Always do. You're very funny, very funny. Bye-bye. Hayya. Ao đi. Tao vẫn đéo hiểu là bọn này nó nói cái gì lắm, nên là tao phải kiểm tra lại cái nội dung gọi mới được. Tức cảnh sát trưởng không tin rằng tự thôi miên không nguy hiểm và đề nghị xem xét thêm về cái tự thôi miên này. Khả năng chính là Lisa, bởi vì vừa nãy nó nói là Lisa gặp khó khăn trong việc là xử lý các kỹ thuật đấy. Khả năng chính là cái kỹ thuật tự thôi miên này. Để tao kiểm tra lại một lần nữa. Ở đâu ấy nhỉ? Đây. Thì anh Poon trả lời rằng là không thể bị tổn thương hoặc bị hơi hại bởi thôi miên, và cũng không thể buộc sinh phải bị thôi miên. Sau đấy anh Poon đã trả lời rằng là nên tao sẽ thử cái này. Có lẽ Lisa đang gặp khó khăn về tự thôi miên, tao đoán thế. Xem có đúng không. Ông ấy đã khẳng định rằng là không thể bị gọi là bị làm sao bởi tự thôi miên đúng không? Nhưng rõ ràng là Lisa gì đấy. The fuck this? Không đúng thì thôi, làm như vậy. Tao đoán mò được chưa? A few more questions if you don't mind. Đây ví dụ là đây chẳng hạn. Giả sử câu này đi. Với là câu Úi dồi ôi. So nobody has ever been affected by auto-hypnosis, except Lisa. Hypnosis wasn't the problem, Inspector. Lisa was the problem with Lisa. That's why we introduced the test. But the hypnosis was the trigger, wasn't it? Lisa arrived on the course believing we were all devil worshippers. She was nuts to start with. We didn't make her like that. Well, as far as I can tell, Paul, you've had one student accuse you of devil worship and two others commit suicide.
Some of your students aren't having a very good time on this course, are they? Nonsense. Kate was enjoying every minute of it. She couldn't get enough of it. Really? She was full of the joys of life. Bubbly, confident, flirty. With who? You mean with whom? With whom? Pretty much everybody. Including me, as I remember. Kể cả tôi. Really? And did you respond? I don't get Kể into cả tôi. relationships with students, Inspector. Company policy. It's not professional. Interesting admission that Kate flirted with him. There's no way Paul would have turned down an opportunity like that. Rất là hay khi biết rằng là Kate đang cố gắng tán tỉnh và đây sẽ không thể nào mà bỏ lỡ một cơ hội như thế. Cơ hội nào? Ôi, Paul sẽ không bỏ lỡ cơ hội. Nó được tán tỉnh, nó là đồng ý, việc gì cũng phải bỏ lỡ. Ở câu nào ấy nhỉ? Thế thì phải ở chỗ này rồi, tận đầu tiên luôn hay sao ấy? Không phải. Đâu cái tán tỉnh đâu? Vậy tao thắc mắc là cái mâu thuẫn gì nhỉ? Thập tự thôi miên đúng không? Ây à. Cái mối quan hệ với sinh viên thì với con này ma rồi. Oh shit. Yes, yes. Đâu ở đâu ấy nhỉ? Đâu? À đây. Oh yes. Aha. So you avoid relationships with students, except for Emma, who you tried to date. Oh, come on, Inspector. That was a long time ago. And what about Kate Vine? Did you try to date her or not? Oh, don't be so ridiculous, Inspector. Kate was an exceptionally clever girl. She knew exactly what she wanted, and she knew how to get it. You mean that Kate approached you? It wouldn't surprise me if she was playing everyone in the group. Kate had more enemies than you'd think. She was a very, very manipulative young woman. Oh! 10 o'clock, it's getting late. I'm gonna have to pick up the pace if I'm gonna solve this by midnight. Thôi được rồi đấy. Ngày mai nhá. Giờ bao nhiêu %? Ngày hôm nay 63. Tiếp theo lên 66 được 2/3. Thôi nhưng mà đến 10 giờ rồi. 10 giờ là giờ đi ngủ. Thôi để mai nhá. Ngày hôm nay cũng đi được khá rồi đấy. Yes sir.